out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, ý thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, thinh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tư ly khổ đạc la, thất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Erlahadi Samyo Samputosye. Nam mô Tathagata Toya Jara Rahade Tamil Tambo Da Toa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou chi, yan jie ru lai zheng shu yi. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, all Bhikshunis, all Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitofo. Thiên Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, có thường tiên hóa, quý sư cô, quý vị thiện tri thức, mô Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, Shen Hoa Sang, rằng cơ vị vị chiêu này của vị san chư sư Amitofo. Slide 668 of Earth Store Bodhisattva Sutra. After the Buddha spoke, a bodhisattva named Universally Expansive arose from the midst of the assembly, placed his palms together respectfully, and said to the Buddha, "We now hear the world-honored ones praise the Earth Store Bodhisattva's awesome spiritual virtue. World-honored one, for the sake of future living beings in a Dharma ending age, please tell us how Earth Store Bodhisattva has benefited men and gods, caused the gods, dragons, and the remainder of the Eightfold Division, as well as other living beings of the future, to receive the Buddha's teaching respectfully." Sơ sư ý, Vây chung有意菩萨明月不广，何尝恭敬而白佛言：今见世尊赞叹地藏菩萨有如是不可思议大威神德，唯愿世尊为未来世末法众生宣说地藏菩萨利益人间因果等事，使出天龙八部及未来世众生领受phổ语. Đức Thế Tôn nói xong thì trong pháp hội có một vị Bồ Tát danh hiệu Phổ Quảng, chắp tay cung kính mà thưa: Và Đức Thế Tôn, hôm nay nghe Đức Thế Tôn tán thán Địa Tạng Bồ Tát có bất khả tư nghị đại uy thần đức.
Chúng con thỉnh cầu Đức Thế Tôn vì những vị lai mạt pháp chúng sanh mà tuyên thuyết về việc Địa Tạng Bồ Tát lợi ích nhân thiên nhân quả, để bát Bộ Thiên Long cùng vị lai chúng sinh biết tôn kính tiếp nhận huấn dụ của Đức Thế Tôn. Slide 671. The sutra refers to the Bodhisattva named universally expansive. Kinh nói tới Phổ Quảng Bồ Tát. This Bodhisattva universally expansively benefit all living beings. Cái người Bồ Tát này là phổ biến và quảng đại, lợi ích cho tất cả chúng sanh. He unfold his wisdom from the mind. When you unfold the wisdom from the mind, khi mà đồng tâm phát trí, the wisdom pervades the Dharma realm that is universal. Universal refers to the fact that it's pervasive throughout the Dharma realm. Khi phổ là phổ biến có nghĩa là phổ biến tất cả pháp giới. And when the practice fills up empty space, that's called expansive. Quảng đại có nghĩa là cái hành của mình nó đầy hết tất cả hư không, bản hư không, mới gọi là quảng. So the mind is a state substance and universally expansive is its use. Cái tâm là cái cảnh thể, cái thể tính của cái cảnh giới, mà cái phổ quảng là cái dùng của cái tâm. Here the mind refers to the Dharma body. Ở đây cái tâm là nói về cái pháp thân. Universal phổ nói về cái bát nhã. Universal refers to prajna, expansive refers to liberation. Và quảng là nói về cái giải thoát. So this Bodhisattva here certified to the three virtues long time ago and has been expansively crossing over living beings. Người Bồ Tát này, ngài Bồ Tát này đã chứng ba cái đức từ lâu rồi và đã quảng đại cứu độ chúng sanh. Any questions? This refers to the state of a great Bodhisattva. Cái này là cảnh giới của ngài Đại Bồ Tát. Praising. The Buddha is praising this body, praising Earth Store Bodhisattva. Phật tán thán Địa Tạng Bồ Tát. The Great Shastra says, why do Buddhas praise Bodhisattvas? Đại luận hỏi rằng tại sao chư Phật lại tán thán chư vị Bồ Tát? First of all, you have to realize that Buddhas do not discriminate like us. Thứ nhất, phải nhớ rằng chư Phật không có phân biệt như mình đâu. They look at all bodhisattvas or arhats or pratyeka Buddhas or living beings or all living beings are the same and equal. Họ thấy rằng tất cả những cái vị Bồ Tát, A-la-hán, Bích Chi Phật, tất cả chúng sanh đều giống nhau ấy, hoàn toàn không có phân biệt gì hết. They all see us as the Buddhas to be. Họ thấy rằng mình là tương lai mình sẽ thành Phật hết, họ không có phân biệt gì hết. Then why do they praise Bodhisattvas? Tại sao họ lại tán thán Bồ Tát làm cái gì? They do it for our sake. Họ tán thán Bồ Tát để cho vì mình họ mới tán thán. Okay. If it weren't for us, they wouldn't be saying anything or doing anything at all. Khi quý vị thành Phật rồi,
Nếu như không có chúng sanh á, thì chắc Phật sẽ không bao giờ nói cái gì, không bao giờ làm cái gì hết. Okay, same thing. So they need, they see, they understand the state of a bodhisattva. Chư Phật hiểu được cái cảnh giới những ngài Bồ Tát, whereas we do not. Mình không thấy được. And therefore they need to explain the bodhisattva states to us. Thành vậy chư Phật phải cần giảng cái cảnh giới của Bồ Tát cho mình hiểu, để mình có được cái sự ngưỡng mộ, so that we can look up to the bodhisattvas and pay respect to them and make offerings to them. Tôn kính quý vị Bồ Tát và mình cúng dường chư vị Bồ Tát. Tại sao như vậy? Because when you give rise to a mind of respect and a mind of admiration and bring forth the resolve to make offerings to them, then you are creating inconceivable blessings. Tại một khi mình biết cung kính, mình biết ngưỡng mộ, mình biết cúng dường cho chư Bồ Tát, thì cái phước báu mình nó lớn không thể tưởng được. Okay, that's what we need to cultivate and accomplish our cultivation. Đó là mình cần cái phước báu đó để mình tu hành và mình có thể thành đạt được cái kiện tu hành của mình. Okay, questions? How do we make offerings to the bodhisattvas? You make offerings to the bodhisattvas with whatever you have, whatever you can. Mình cúng dường một cách với cái sức của mình, với cái duyên của mình, and whatever conditions that arise. Okay. The best offerings are the offerings that accord with conditions. Cái mà cúng dường mà tốt nhất là cúng dường dựa theo cái duyên. Okay. So, for example, Master Xuyên Hoa is a great bodhisattva. Ngài Hòa thượng Tuyên Hóa là một người đại Bồ Tát. When he cultivated, lúc mà ngài đang tu bên Tàu, thì mình cúng dường cũng được. So when he cultivated in China, we could not make offerings to him. Okay, when you make offerings to these bodhisattvas, the best time to make offering is when they cultivate. Lúc mà họ tu, lúc mình quý nhất để mình tới mình cúng dường. Why is that? Because that's when they need it most. Vì lúc đó, lúc mà họ cần nó nhất. Because if once they accomplish their cultivation, they don't need your offerings anymore. Một khi mà họ thành đạt cái việc tu hành họ rồi, họ đâu cần mình cúng dường nữa. Thành cái lúc mà cúng dường chúng ta cần nhất là lúc đó là lúc quý nhất. That's why when you make offerings of the things they need is when those offerings are of highest value. Does it make sense? In other words, nói cách khác, yes? In other words, how come that we could not make offerings to him when he was cultivating? And now it's only after he accomplished his cultivation, he came here, that's when we have the chance to make offerings to him. Tại sao, nói cách khác, tại sao lúc mà Ngài Tuyên Hóa đang tu hành, đang dùng công á, thì mình không cúng dường cho Ngài được. Chỉ sau khi Ngài thành công rồi á, dùng công xong rồi, tu xong rồi, Ngài mới qua đây hoàn pháp á, thì mình mới cúng dường cho Ngài được. Why is that? Why?
Anyone knows? Now he's here. You know, when he came to the U.S., you never were around. You weren't around to make offerings to him either, right? I was around, but I wasn't making offerings to him either. Because I didn't believe in offering. I didn't understand the importance of making offerings. Tôi nói lúc mà Ngài Tiên Hóa còn sống á, Ngài qua xứ Mỹ này thì cái ông này đâu có cúng dường cho Ngài đâu. Người Mỹ đâu cúng dường cho Ngài đâu. Lúc tôi gặp ông Tiên Hóa, tôi đâu có cúng dường cho ông đâu. Hồi đó tôi đâu có biết cái sự quan trọng của cúng dường. So I missed out on a chance to make an offering to him. Okay. So why is that? Tại sao như vậy? Oh, you still make offerings to him, but his needs are different. Again, the idea here is to make offerings of the things that they need. Then the offerings are more appropriate. Because usually monks and nuns, they cannot accept offerings unless there's use for them. They're not in the business of hoarding, unlike us. Okay. Lý do tại sao mình cúng dường cho đúng thời, đúng duyên, tại vì thường mấy thầy, mấy cô, mấy người xuất gia, người ta chỉ nhận khi nào mà hợp thời, hợp cơ người ta mới nhận, chứ họ không có tích trữ. The left-wing people are not in the business of storage, of hoarding. Okay. So, to me, the great bodhisattvas, when they cultivate, that's when they are the most vulnerable. Khi người ta đang tu hành, cái lúc đó là người ta vulnerable. What's vulnerable in Vietnamese? Lúc đó người ta yếu nhất, người ta chưa thành đạo, chưa đủ sức mà. Giống như con chim chưa mọc đủ lông cánh mà. They're most vulnerable because it's like a young bird who has not fully grown the plumage yet. They're weaker, and that's when they need the support and the offering most. Once they accomplish the cultivation, then it's not as critical. The offerings are not. They then accord with their whatever they have, the conditions for them to propagate the Dharma. Lúc mình tu thì mình ít cái sự lựa chọn, tại mình chưa đủ sức. Khi mình tu xong rồi á, thì mình có cái huệ rồi, thành mình theo duyên mà mình hoằng pháp, thành cái sự cúng dường không cúng dường nó không thành quan trọng nữa. Còn lúc mình chưa thành công thì cái cúng dường nó quan trọng, thành cúng dường đó. In other words, when you make offerings while he was cultivating, has not accomplished his cultivation yet, that's when your offerings are of the highest value as far as I'm concerned. Okay. Thành khi mà ta đang tu, mình tới mình cúng dường thì cái đó cái giá trị của sự cúng dường mình nó cao hơn, tại cái đó người ta cần hơn. Okay. So the question is, how come we weren't available? How come we did not have a chance to make offerings to him when he was cultivating? And even like you and myself personally, I did not understand the importance of making offerings until after he's gone. Tại sao lúc ông tu mình có được cơ hội mình tới cúng dường cho ông ấy, hoặc là khi ông qua đây rồi tôi gặp ông rồi, cá nhân người đích thân gặp ông rồi đó mà cũng không biết cúng dường nữa, không chịu cúng dường nữa. Tại sao như vậy?
Don't have the blessings. Không đủ phước. Người giàu mới được giàu thêm mà. In other words, the rich get richer, guys. Yeah. The rich get richer because they know what to do. Người có phước á, có nhiều phước mới làm được mấy cái chuyện đó, chứ không phải là dễ đâu. Đúng, to hear of the Buddha praising the Bodhisattvas requires a lot of blessings. Nghe Phật mà tán thán Bồ Tát không, mình cần rất nhiều phước. Because by hearing the Buddha's praises, then you have the chance to bring forth the resolve to make offerings to Bodhisattvas. Tại một khi mình nghe Phật tán thán Bồ Tát rồi, mình mới phát tâm mình cúng dường với Bồ Tát được. Phần có phước mới nghe được cái pháp đó. Okay? Questions? Yes. Oh, they need and they need a lot of merit and virtues, just like you and me. Yeah, you certainly can. Yeah. Cái hồi hướng công đức cho Bồ Tát phải không? Được chứ. Bồ Tát cũng giống như mình, cần phước dễ sợ lắm. And actually, the Bodhisattva need even more blessings than we do. Thiệt ra mấy ngài Bồ Tát cần phước nhiều hơn mình nhiều. Tại cái việc phải làm họ rộng lớn hơn việc mình. Mình cần ít lắm. Mình vừa đủ vui chơi rồi. We have enough to enjoy ourselves and take care of ourselves. The Bodhisattvas is taking care of a lot of living beings. Mình người thông thường mình đủ phước để mình tự lo cho mình thôi, tự lo cho người trong nhà mình thôi. Chứ còn mấy Bồ Tát người ta lo cho tất cả chúng sanh. Tại họ phước họ cần nhiều dễ sợ. This is why Bodhisattvas, they need a lot more blessings than we do. So when you dedicate merit and blessing and virtues to them, they really appreciate it. Trust me. Khi mình cúng dường về mình hồi hướng công đức cho Bồ Tát, tôi cam đoan quý vị họ rất là cảm ơn quý vị. Họ cần mấy cái đó lắm. Yes. Tiếng Tàu hay tiếng gì? Tiếng phổ thông hả?
she recounted her making an offering to Master Hsuan Hua. One day he was around and they spread her around, and so they gathered a bunch of people. Lots of people came and to offer the red envelopes to him. Lots of people, very crowded. So she and a couple of friends went along to make offerings to him as well. One of the lady came up and gave Master Hsuan Hua a red envelope. Master Hsuan Hua said, he didn't say thank you. He said, your mind is not very kind. And then the second lady came up. He looked at her and gave him the red envelope. He looked at her and said, you should look at our 6 great principles and keep them in mind. Okay. Now, Wu Yin, she saw a lot of people, so she was holding her red envelope in her hand, but did not dare come up to see Master Hsuan Hua. Okay, because too many people. And she was standing there, and he walked by, and he could hear her speak to her in Mandarin. He says, I accept your mind of making offering. And then she says, and then her 2 friends came back and said, I came up and he scolded me. And it was very crowded, and he, instead of saying thank you, he scolded me. And the other woman said, yeah, me too. He scolded me too. Then Wu Yin said, it's a good thing I didn't come up because I thought it's too many people and I didn't want to fight the crowd. And she was still holding her red envelope in her hand. And Master Hsuan Hua said, I accept your mind of making offering. So she saved some money, I guess. Any other questions? Comments? When you make offering to the Bodhisattvas, khi mà quý vị cúng dường Bồ Tát á, Bồ Tát nợ quý vị. What happens is when you make offerings to the Bodhisattvas, they owe you. That's why. This is why this day I still regret I did not make an offering to Master Hsuan Hua. Vậy ngày hôm nay tôi vẫn luyến tiếc, tôi vẫn tiếc là vẫn có cơ hội để gặp ông rồi mà không chịu cúng dường với ông, cũng nhiều tiếc dễ sợ luôn. Better they owe you than you owe them. Chẳng thà họ nợ mình hơn mình nợ họ phiền lắm, mà họ nợ mình là tốt. Okay. It's not that easy to be able to have the opportunity to make offerings to Bodhisattvas. Gặp Bồ Tát được mà cúng dường Bồ Tát, cái cơ hội đó không phải là dễ đâu. Okay. Very, very difficult. Okay. Anything else? 673. Receive the Buddha's teaching respectfully. Tôn kính tiếp nhận cái lời của Phật dạy. Receive meaning thọ. Receive meaning that you receive in your mind. Thọ là mình thọ trong cái tâm của mình. Respectfully meaning that you externally is a sign, there is a protocol for respect. Cái cung kính đó là có một cái pháp, có một cái biểu tượng của cung kính. Okay, so it has come hand in hand. Mình phải đi song song với nhau. Tâm phải biết nhận, và ngoài phải tỏ cung kính. So when there's a certain protocol and behavior in this environment where internally you need to be respectful, and externally you need to show your respect.
Một bên trong tâm mình á, là mình có sự tôn kính, bên ngoài cũng tỏ ra cái sự tôn kính đó. Okay, and that comes from your faith. Cái đó là từ cái lòng tín của mình. Okay, cái lời Phật dạy là lời vô giá, thành phải biết tôn kính và biết quý trọng cái lời đó. So the Buddha's words are the best teachings you can possibly get. Therefore, you should learn to appreciate and be respectful. Okay. 674. At that time, the Honored One said to the Bodhisattva, universally expansive, and to the fourfold assembly, listen attentively. I will briefly describe how Earth Store Bodhisattva's blessings and virtues have benefited men and gods. Universally expansive replied, so be it, Honored One, we will be glad to listen. 二十世尊普告普广菩萨及四众等，谛听，吾当为汝略说地藏利益人天福德救世普广白言。唯然世尊为了欲闻。Lúc ấy Đức Thế Tôn dạy Bồ Tát Phổ Quảng và bốn chúng đặng hãy nghe cho kỹ, nhưng Lai sẽ lược thuyết cho các người về việc Địa Tạng Bồ Tát lợi ích nhân thiên phước đức. Phổ Quảng thưa, bởi Đức Thế Tôn chúng con rất hoan hỷ và rất muốn được nghe. And on the topic of blessings, về cái chuyện phước, blessings has from a Chinese perspective has threefold. Về cái lý thuyết Á Đông, về phương diện về cái văn hóa Á Đông, thì phước nó có ba cái khía cạnh khác nhau. First of all, blessings comes in form of wealth. Thứ nhất á, một cái thành phần của phước á, là cái của cải, cái giàu có của mình. Okay. That's what you own. Cái đó mình có sẵn rồi. Number two is the revenues or the income. Cái thứ nhì là cái lộc. Cái lộc á là cái mà tiền nó vô đều. So it's a stream of income. That's the second aspect of your blessings. Okay. Là cái lợi tức, cái dòng, cái lợi tức, cái nguồn lợi tức nó tới đều cho mình. Đó là cái loại phước thứ nhì. Okay. The third one is long life. Thứ ba là cái thọ. Meaning that you have a healthy life and long life, long enough for you to be able to enjoy all your blessings. Có của mà không có sống được lâu để mà hưởng cái của đó thì không gọi là phước. Thành cái phước, cái phần của phước á, là phải có sự sống dài, cái long thọ, cái mạng sống nó dài, đủ dài để mà hưởng những cái của cải, những cái lợi tức của mình. Okay, 678. The Chinese blessings are further broken down to five components. Cái bên phước tàu có năm cái yếu tố mà cái loại là phước là loại phước ngon lành, phước tốt đó. The first one is longevity. Thứ nhất á, là cái mạng sống nó dài.
There is a man called Nản Chỉ Dư. Có cái ông nam cực tử đó, cái ông trong ba cái phước lộc thọ đó. Trong the Chinese known for those three guys, the three so-called spirits or sages that the Chinese culture has. One of them is the Nản Chỉ Dư, is the guy, the long life one, the one that has no hair, high forehead, and the guy has a lot of wisdom because it is said in his mind he keeps 3 heavenly books. Cái nam cực tử đó, cái người ông già trọc lóc, đầu trọc mà trán cao lắm. Người đó sống lâu mà người đó có trí huệ lắm, mà tại vì trong cái óc, trong cái đầu óc não của ông đó, ông giữ 3 cái cuốn sách của trên trời, thành ra cái gì ông cũng biết rồi. He knows about everything. Okay. So that guy represents long life. Thứ nhất cái người Tàu ta quý trọng cái mạng sống lâu dài. So the Chinese, they value first. They put high value on a long life. That's what comes first. Okay. And then they value the riches. Xong rồi bên người văn hóa người Tàu ta chú trọng cái phú quý. The riches meaning that you're wealthy and you're honored. Okay. Cái phú quý có nghĩa là mình vừa có của cải và mình được quý trọng nữa. Cái đó phải đi đôi với nhau. Okay. And number 3, soundness of body and serenity of mind. Khang ninh. Cái thứ 3 là khang ninh. Khang ninh có nghĩa là sống lâu dài mà không có khỏe thì sống làm cái gì? Why do you need the soundness of body? Why have a long life when your body is not well, when you're not healthy? Okay, so that's why the next thing is that they emphasize that the body is healthy and the mind is also healthy. Cái ninh có nghĩa là cái tâm mình nó cũng khỏe luôn nữa, nó cũng an ninh được nữa. Okay. Number 4 are the blessings. Those with superior blessings, những người có phước they have a love of virtues. Tu hảo đức. Okay. Cái thứ 4 có nghĩa là sao? Có nghĩa là thích làm việc tốt. If you're really blessed, you like to do virtuous deeds. That's natural. Why is that? Tại sao như vậy? You increase your blessings, tăng trưởng thêm phước báo của mình. Okay. What else? Life is much more pleasant. Cuộc sống đó, nó có ý nghĩa hơn nhiều. Nó thích thú hơn nhiều. Life is so much more pleasant when you do virtuous deeds. Cuộc sống có ý nghĩa lắm. Nó thích thú lắm khi mình làm chuyện phước đức. You're a lot more appreciated by a lot more people. You're welcome everywhere you go. Okay. Khi mình chuyên làm chuyện phước đức á, thì mình đi đâu người ta cũng thích mình hết.
Nhiều người thích mình hơn. Cuộc sống nó thú vị hơn. You see, this is where the Western culture they fail to understand that. Đây là cái vấn đề mà bên văn hóa người Tây phương ta đi lệch cái chỗ này, ta sai chỗ đó. You know, the other week, last week this week I saw the news on how these big shot investment bankers, CEOs and chairman CEOs would come in front of the Congress to answer questions. Tuần vừa rồi có mấy cái vị tổng giám đốc của mấy cái hãng mà bên Wall Street, hãng tài chính bên what's Wall Street in Vietnamese? Hãng kinh doanh tài chính của nước Mỹ đó. Hãng giàu nhất đó, hãng what's that name? Goldman Sachs, hãng Goldman Sachs. Mấy hãng mà giàu nhất mà có thế lực nhất, they're the richest and one of the most powerful investment banking houses in the world. And the chairman is Blankfein. Cái ông tổng giám đốc á, ông tên là ông Blankfein. You know, from the name you can tell it's a Jewish guy, một người gốc Do Thái. Or the other guy, the CEO, chairman of JP Morgan, hoặc là cái hãng khác tên là JP Morgan, cũng người tổng giám đốc khác, cũng Jim Dimon, cũng cái tên cũng là người Do Thái nữa. They testified in front of Congress. Thì họ được triệu tới chức nói để được phỏng vấn với Congress. Thượng nghị sĩ với hạ nghị sĩ. Okay. And I saw the news clip, I was shocked. Tôi liếc coi cái tin tức đó, mà thấy cái hình mà mấy người đó ta trả lời vấn đáp với mấy thượng nghị sĩ, mấy hạ nghị sĩ đó, tôi giật mình nữa. I saw so much arrogance. Thấy họ ngạo, họ ngang ngược dễ sợ luôn. They are the most powerful executives, very rich, and they're so arrogant, and you know, it made me cringe because this is what the young investment bankers, this is what the business schools students aspire to become. Cái mà tôi sợ nhất á, tôi ngán nhất, ngao ngán nhất á, là thấy hai cái ông đó là gọi như là thần tượng của những cái hậu sinh sau này. Những người mà đang học những cái về kinh doanh về kinh doanh đó, trong trường đại học đó, đang được đào tạo đó, về kinh doanh trong trường đại học đó. Họ nhìn mấy những người đó như vậy, họ nghĩ là trong tương lai họ muốn sẽ thành công của họ sẽ bằng như những người như vậy, giống như người như vậy. Okay. And to me, I look at them as utter failures of capitalism. Đối với tôi, hai người đó là cái đại thất bại của chính nghĩa tư bản. Why is that? Because they're ripping the country off. Tại vì họ chỉ bóc lột dân chúng thôi. Their mind is on making money for their firm. Họ chỉ muốn làm tiền cho hãng họ thôi. They don't care about anyone else. Người khác họ không cần biết. Họ làm tiền cho họ, làm tiền cho hãng cho họ thôi. You only make money for themselves, and they make money for their own firm, for their own stockholders. That's all they care about. Okay. Cuộc sống như vậy tôi nghĩ nó nghèo nàn dễ sợ, tại vì to me that's a very pitiful existence, pitiful way to live, because they're wreaking destruction on others while making profits. Tại làm lời cho mình,
cho hãng mình, cho cá nhân mình, cho hãng của mình. Trong lúc đó mình đem lại cái tai hại cho những người khác, thì cái lời đó đâu thiệt sự đâu phải là cái lời đó. So when you think about it, that profits they're making for their company is really not profits at all. If you make a living by wreaking destruction or by destroying others, to me that you're not that kind of living lifestyle is not worthwhile. In sống mình làm ra tiền, mình ram tiền cho mình để mình nuôi gia đình mình, nuôi con cái mình, nuôi họ hàng mình. Và trong lúc mình làm tiền đó mình đi đem hại người ta, thì mình nghĩ cái việc đó mình không nên làm. Cuộc sống như vậy nó không có ý nghĩa. Okay? Because ultimately it's very short-sighted. Tại vì mình sống như vậy, mình quá thiển cận đi. When you think about it, quý vị nghĩ chứ qua, think about it. People with the advent of the internet, tại cả ngày có cái sự giao dịch toàn thế giới này. You know what's happening in the growth in China. Như cái bên Tàu đang phát triển rất là lẹ, kinh tế phát triển rất là lẹ. It comes with a very heavy price. Cái giá của phát triển của họ nó rất là cao, trả giá rất là cao. In the price of the destruction of their own environment. Họ đang hại cái what's environment Vietnamese. Cái môi trường thiên nhiên, cái đất nước họ bị hại. Okay? They are spoiling their agricultural lands. Họ đang cái đất mà họ để trồng bây giờ họ không đủ đất trồng để mà nuôi, để cung cấp đồ ăn cho dân chúng họ. They do not have enough agricultural land to feed their own people right now. At the same time, the farmers are getting poorer. They're getting oppressed by the industrial groups of China, and while they're making a lot of money, it comes at a very, very heavy price on the environment, heavy price on the health of their own people. Cái bên nước Tàu người ta làm rất nhiều tiền, ta rất thành công, nhưng đều trả giá rất là đắt về cái sự tai hại cho cái đất nước của họ và tai hại cho cái sức khỏe của dân chúng của họ. Okay, and you cannot say it's only for China. You can ignore it. Không thể nói là cái đó chuyện là bên Tàu, là chuyện bên Tàu nha, không thể nói được như vậy. Because when they destroy their own land, it affects our agricultural prices, affects our air, affects the water we use. Okay, we are all interconnected. Tại mình không thể có một nhìn thiển cận như vậy được, tại một khi họ làm như vậy thì họ ảnh hưởng tới cái giá cả bên xứ mình nữa. Okay, tại vì mình có cái liên hệ rất là mật thiết. And this is I don't this is easy for most people to understand it. Hiện bây giờ ai từ từ nghe chuyện ai cũng hiểu hết. I don't see how these Wall Street executives fail to understand that the interconnectedness of it all. Tôi không hiểu sao mấy cái vị mà tổng giám đốc mà mấy cái hãng bên kinh doanh tài chính này họ không thấy được cái sự liên hệ với nhau được. How can you possibly go and drop someone and make someone poor and you expect to get off that easily? Tại sao mình có thể nghĩ rằng mình có thể bóc lột dân chúng, mình làm giàu thôi. Rồi xong mình kệ dân chúng nó khổ, kệ cho nó khổ. If people are suffering, you cannot possibly be happy. Dân chúng mà khổ, mình không thể nào sung sướng được. Think about it. If people are poor, they do stupid things. Dân chúng mà nghèo khổ, là họ làm chuyện tầm bậy. They drink and drive. Họ uống rượu,
họ chán đợi uống rượu, xong họ lái xe họ tông xe mình. And they drink and drive, they get drunk, and they run into their daughters' cars. Okay, so I'm really very disappointed at all these captains and leaders of industries in this country. And tôi rất thất vọng mấy người mà chủ hãng của bên xứ này. Every now and then you run to a decent guy. Lâu mới gặp được một người đàng hoàng. For example, one of the Wall Street executives is John Mack of Morgan Stanley. Okay, cái hãng Morgan Stanley, một cái ví dụ chẳng hạn, ông nó cũng đàng hoàng. Cái hãng ông đó, là ông mấy năm này ông không có lãnh lương. He's been working for the last few years without getting paid. He refused any bonuses. I think bonuses are salary. I think bonus, right? No bonus, right? Yeah. It's a decent thing to do. Okay, you cannot put profit above everything else. Không thể nào thấy cái lợi mà không thấy cái hại ở trong đó. Okay, and this is where the Chinese culture is going the wrong direction. Bởi vậy bên phía cái văn hóa người Tàu, bên người Tàu phải đi trật đường này. They should go back to their own value system. Người Tàu, cái xứ Tàu họ phải trở lại cái nền tảng của cái văn hóa của họ. The Chinese culture highly value the love virtues. Văn hóa người Tàu ta chú trọng cái việc làm đức. Okay. And now it's being replaced by profit motives only. Hiện bây giờ cái văn hóa người Tàu là chỉ chú trọng làm lời thôi. It's a real pity to me. Cái đó chuyện rất là đáng tiếc, tại vì tôi thấy cái sự lãnh đạo nó đi trật đường. Because I see the leaders going off the wrong direction. They're turning their back on their treasure, their cultural treasures. Họ lơ là cái kho tàng văn hóa của họ. Yes. In the name of progress, yes. They're becoming Americanized, which is insulting if you don't mind. Họ bỗng nhiên họ bỏ cái văn hóa mà sâu xa của họ, họ chạy theo tụi Tây phương. You know what's so great about being American right now? It's America is going downhill. Yeah, cái tụi Mỹ nó có gì hay ho, nó thiệt cái chuyện cả gì hay ho, nó đang tuột. It's getting worse. It's getting worse by the day. Càng ngày nó càng tệ. Think about it. Remember, look at this American culture. To me, it's really weird because this financial fiasco, who's taking responsibility for it? Cái chuyện tài chính nó khủng hoảng và kinh doanh tài chính ở cái xứ này, ai người đứng lãnh trách nhiệm? Anyone ever took responsibility for it? Có ai lãnh trách nhiệm không? Somebody messed up big time. Có người đó làm bậy rất là lớn. Tại sao không có đứng là người đó lãnh ra? You know the Japanese government bên Nhật Bản đó. Mỗi lần có cái chuyện mà nó khủng hoảng đại, you have such a financial fiasco, I expect the finance minister to resign. I expect the prime minister to resign. I expect the Japanese emperor to bow to me and apologize. Okay? Someone has to take responsibility. And that's Asian culture. Western culture, you run. You
you fill up your pocket and you run and you say, sayonara, I don't care, good luck guys, better luck next time. Okay? What's so great about it? Are you proud of that? Should you be proud of it? Thế bên cái xứ này á, có gì hay ho? Tôi hỏi cái gì có gì hay ho? Cái chuyện mà cái khủng hoảng tài chính với kinh doanh đó, nó bể kinh hoàng. Ai đứng ở lãnh trách nhiệm? Ai đứng ở chịu tội chưa? Bên Nhật Bản á, bên chính phủ Nhật Bản á, nếu cái chuyện nó nhỏ hơn chuyện này á, là mình nghĩ là mấy người thủ tướng hoặc là mấy người bộ trưởng là phải đứng ra từ chức, hoặc là nếu tệ hơn nữa là ông hoàng đế Nhật Bản đứng ra xin lỗi, phải có người nhận lãnh trách nhiệm chứ. Cái bên xứ này á, nó bóc lột mình xong nó bỏ tiền, nó lấy tiền, nó nhét đầy túi xong nó chạy. Cái văn hóa có gì hay ở trong? What's so great about this culture? Why are the Chinese aspiring to be just like America? It's wrong. Okay? No, because they get confused by the external, the Western, you know, the Western glamour. Tại vì họ bị cái hào quang của cái sự thành công bên ngoài của Tây phương làm họ chói mắt đi, họ không thấy được. You know, I want to tell you, I really admire the Chinese culture. Tôi rất phục sát đất cái văn hóa người Tàu. Tôi nghĩ nó sâu xa không thể tưởng được. The Chinese culture, but I'm not impressed with where the direction of the country, where they're going. They become westernized, and it's a shame. They should combine, get the best of both worlds. It's the same tyranny, the same capitalist tyranny. We've had a tyranny. It's a lot more control here than we see. It's not just one. It's a lot more. I read that all the time. There's no control. But in all fairness, though, this country here is based on moral integrity. I really feel the American culture, the American people are very moral, very decent people. The core value of the United States is based on morality, from the Christian and those immigrants who brought it to this country. Yes. They really believe in charity. They believe in being good and those good, and you still see those people everywhere you go. Okay, it's just that it's slowly being eroded by these wrong role models in our culture. Okay, this is what all the young people are aspiring to be nowadays. Virtually all of them. But you're not rich, so you don't count. See, all they look at is they look at Obama, they look at Geithner. Geithner is a total idiot. You know, they are serving their own, you know, they forgot about who they are serving. They're not in public service. They're only serving their own masters. All those firms. That's all they're serving. And that's what Obama is forgetting. He's forgetting that he's not being truthful. Maybe but the whole thing with Obama came on
standing for real American values. That's what everybody wants. No, he talks good. He doesn't walk the walk though. Right, but people watch the talk. Now they got fired. And you know, this is Obama guy is very disappointing to me because he talks, he only talks, he doesn't do anything. No wisdom whatsoever. None. And he shows. He still doesn't get it. He doesn't get it that he's supposed to serve the people. As a king of the country, you're supposed to serve the needs of the people, not of those rich guys who fund his campaigns or the Congress campaigns. This is why America is going down the drain. And they're going to keep on doing it until the system breaks. No two ways about it. Anyway, mình nâng than phiền về cái chính phủ Mỹ này. It's a beautiful system. The people are wonderful. It's just that being the leadership leaves a lot to be desired. Cái hệ thống này nó hay lắm nha. Tại cái xứ này là cái xứ mà dân chúng á là rất có đạo đức. Quý vị có biết không? Họ từ bên Âu Châu họ bỏ Âu Châu qua đây sống tại họ muốn tu theo cái đạo đức của họ. Ok? Thành cái xứ này á là mình đi những người thông thường, người thường nhân của mình rất đàng hoàng, rất là tử tế, rất là tốt. Nhưng mấy người lãnh đạo nó tham quá đi, hư ấy. Nhất là mấy cái chính phủ nhất là họ không hiểu rằng á cái nhiệm vụ chính phủ là phục vụ cho dân, chứ mà nhiệm vụ chính phủ không phải là phục vụ cho những người giàu. Okay. So how is it possible? Làm sao chuyện có thể xảy ra như vậy? It's because the American people allow it to happen. Tại sao nó có được như vậy? Tại vì cái dân chúng ở đây cho phép nó xảy ra, cho phép họ làm như vậy. They're not holding their government accountable for the results. Họ cho phép chính phủ họ làm bậy mà không bắt buộc chính phủ phải làm được việc. Okay, what really concerns me is that all these guys, because I came from an environment where I looked up, and you need role models. Okay, and I used to look up to all these Wall Street executives. That's my model of success. Nhưng do là tôi về thú thật cái việc là lúc mà tôi còn trẻ, tôi theo con đường đó là tôi nhìn những cái chủ hãng của bên kinh doanh tài chính, tôi nghĩ họ là thành công rất lớn. Tôi khâm phục họ. Thành mình em cái đó là cái người mình khâm phục, mình phải bắt chước người ta chứ. Cái chuyện nó tai hại dễ sợ lắm. Thành những cái người mà có trí thức một cái, có óc, có suy nghĩ được, có tài một cái, có trí thông minh đó, để đi theo con đường này hết. So all the smart ones, the educated ones, the ambitious ones are going down that road. It's very alarming when you think about it. Okay? Cái đó là phiền toái dễ sợ lắm, tại vì cái tai hại nó lớn không thể tưởng được. Okay, questions, comments. And you know, it's not only in this country,
It's being exported to China, it's being exported to Vietnam, it's being exported to Malaysia, it's being exported to Myanmar, you name it. Because the American model is so powerful, so successful that everyone emulates them. Cái khổ lắm, phải riêng ở xứ này không, mà nó được xuất cảng qua bên Tàu, xuất cảng qua Việt Nam, xuất cảng qua Campuchia, cái cảng đấy đó, tại vì cái hệ thống này nó quá thành công, nó quá lớn đi. Ai cũng bắt chước như vậy hết, ai cũng coi đây là sự thành công hết. And you know, the funny thing is that all the rich people are creating so many offenses that it doesn't look good for them down the road. Họ tạo nhiều nghiệp quá đấy, họ thành công quá lớn, mà trong cái thành công lớn này họ tạo quá nhiều nghiệp đấy. Tôi nhìn thấy thấy là cái cảnh giới họ không tốt thế nào hết đó. You know that? It's fascinating to me and how these people, how ignorant these people are. Thấy họ vô minh, thấy tức cười dễ sợ. I tried to tell you last year when I alluded to Ted Kennedy. Như năm ngoái mà cái ông thượng nghị sĩ Ted Kennedy ông qua đời đó. I alluded it to you, but you didn't catch it. I said Ted Kennedy was in great pain when he passed, before he passed away, and when he passed away. Ông thượng nghị sĩ á, trước khi ông qua đời, ông bình đẳng như sợ, đau đớn không thể tưởng được. Người ông rất đau đớn. Rồi khi ông chết á, ông còn đau đớn nữa. Nói như quý vị để ý. And the amazing thing, none of you even paid any attention to it. Whereas when I mentioned that Haiti people are suffering, you say, "Oh, let me get a plaque for them and do something for the Haiti people," but you're not willing to do anything for Ted Kennedy. Nghe dân đạo Haiti mà bị nạn một cái là ai muốn giúp hết á, ai muốn thỉnh bài bị nọ giúp đạo Haiti. Còn ông Ted Kennedy mà nghe nhắc là ông đau đớn cực khổ với sợ, mà ông chết rồi cái là mình nói là xa nó gần là ông cái cảnh giới nào không tốt là không ai cùng làm lời, không ai thèm giúp hết á. Yes. Yes, I mean he wasn't a saint. He wasn't a saint, but so aren't Haiti people. Bà này nói là ông đó thiệt ra ông làm nhiều tầm bậy lắm. Tôi nói đương nhiên ông làm nhiều chuyện tầm bậy lắm, nhưng cái người đảo Haiti cũng làm nhiều chuyện tầm bậy lắm. Mình vẫn giúp người ta được. You are willing to help the Haiti people, you're not willing to help Ted Kennedy. How come? Because our vision is to see one life. How come? Please tell me that. We saw the other guy do it. So we said, our wisdom is limited to 50 years. See, that's what fascinates me. Ted Kennedy maybe have done something very bad wrong in his lifetime, but he also did many, many good things. Phải nhớ rằng cái ông thượng nghị sĩ này á, trong cuộc đời ông làm nhiều chuyện bậy lắm, nhưng ông làm nhiều chuyện rất tốt nữa. Ông làm chuyện giúp đỡ nhân chúng rất nhiều. What amazes me is that he helped so many people in this country. He did not. He did not? He did not help so many people. He's like a major criminal. Kennedy deserves whatever he gets. I hope he's watching him. You're not praying for him? Will you pray for the Haiti people? I did because there's so many of them. You know, when you did that, you prayed for the Haiti people who raped, who murdered, who stole, who killed. You know that? Now you know. Are you still praying for those people? Okay, we'll pray for them anymore. They don't pray anymore. Well, I just saw a film about us in the United States in 1900s. What we went over there and did imperialism. Người ta nói là cái ông thượng nghị sĩ Ted Kennedy đó, người tầm bậy lắm, ông ác dễ sợ lắm. Chứ ông da trắng là ông nói là ông ác dễ sợ, tôi cầu cho ông đọa địa ngục luôn, cái hoàn toàn tôi không cứu ông á, tôi không giúp ông tí nào hết đó.
tôi nói như vậy, vậy chứ ông có biết ông nói tôi chẳng thà tôi cầu nguyện cho mấy người bên đảo Haiti, Haiti. Tôi nói ngược lại, tôi hỏi ông có biết khi mà ông cầu nguyện cho những người đảo Haiti đó, ông cầu nguyện cho người ăn cướp này, người hiếp dâm người ta này, người giết người này, ông nói về tôi cầu nguyện với mấy người đó. So there you go. These successful people, they come to very, very bad end. Những người họ thành công đó, mình thấy thành công cuộc đời, thấy họ thành công đó, khi họ chết đó, họ đại bại, họ đại đọa. You know that? They fall. Because in that frame of mind that Ted Kennedy was in, he did not do well. Cái tâm ông Kennedy đó, khi mà ông bị đau đớn như vậy, ông bị phiền não như vậy, là chắc chắn bị đọa, không cách nào chạy đâu được hết. Không chạy đâu được hết. No two ways about it. Okay, like Ryan's friend, that guy. Hầu như con ông này có người bạn. What's the guy? The Kobe something. Kobe, and he's cái gì nghe chuyện không? Nó là cậu trẻ đó mà lái xe xong rồi hút xe bị tai nạn, xong trong cái vùng nhà giàu, xong nó lái xe nó bỏ chạy, cảnh sát nó bắn, chạy theo nó rượt nó bắn. So he had some kind of car accident. He ran away from in Laguna Hills or something like that, rich area. You know what? At 8 o'clock last week, went north on DC, and then he crossed over traffic. He was driving like 30 miles an hour, like fast. Yeah. And ran into 5 cars in open traffic. Yeah. Paramedic used him inside a shop over. He actually was unconscious with him. And then the sheriff's arrived, they pointed the weapon at him. And then the EMT saw him, goes to the car, shot over. So the kid became conscious and started to put the car first. He fired 7 rounds into the car and died. Not in the car, he died. With gunshots. So it's kind of weird. They didn't really know why he was there. They didn't know if he was didn't know why he shot him. He shot him 7 rounds into the car. The 25-year-old kid. 25 tuổi mà đi vì tai nạn tới người ta tới hút 5 chiếc xe liên tiếp. Xong nó đứng lại, xong người ta chạy tới, chính tắt cái máy, tắt chưa được, cái cảnh sát nó tới. Ta không biết gì chuyện xảy ra, nhưng để cảnh sát bắn 7 phát vào trong chiếc xe. Nó chết, phải chết vì tai nạn xe hơi, chết vì bị bắn trúng trong nhà thương. You know? So he was not in a good frame of mind when he died. Khi mà chết á, cái tâm cái cậu đó không có được bình tĩnh lắm. Actually, to tell you the truth, he was very disturbed. Nó đang cái tâm nó bị tán loạn, nó điên, tâm nó điên nữa, mà nó chết. Guess what happens? Chuyện gì xảy ra? Cái gì nghĩ chuyện gì xảy ra? Cái tâm lúc mình chết á, đem cái tâm điên nó tiếp đem vào cái cõi chết. What happens is when you have a disturbed state of mind, when you die, you're about to die. Okay, you bring it to the next phase. He was very disturbed. Và nó điên. Nó chết mà nó điên. So guess you think what's going to happen to him? Chị nghĩ khi nó chết mà cái tâm nó điên như vậy, chị nghĩ nó cái hy vọng được gì với nó được hy vọng cái gì bây giờ? Yeah. So anyway, it's a typical of the Lum family, and they only give me the tough cases.
Cái gia đình cái ông này vậy, cái mỗi lần tới hỏi cầu cứu tôi là toàn đem cái chuyện trên trời với lóng kinh thiên động địa tới mà đem tới mà đòi tôi gỡ không. What chance do you have? Có làm sao mà vãng sanh bây giờ? Lúc làm sao giúp được bây giờ? Nó điên mà, nó đang điên. Yeah, ghost of dementia. No, they fall, they cannot, they're lucky if they become animals. They go to the hells and go to the ghost realm, and so on. Mấy cái trạng thái đó là khó mà thăng lắm, tại vì nó điên, nó khùng, nó như vậy á, là mình đọa vào cái cảnh giới ngạ quỷ hoặc là đọa địa ngục. Hên lắm là súc sanh là hên. Không cách nào mà ngóc đầu nổi hết. Okay. How? Hỏi bà nói giúp nó giúp sao bây giờ? If he's crazy, he's not going to listen. How are you going to help him? Just not listen to reason. Nói nó hiểu, nói không tin. Sao mà giúp nó bây giờ? He's disturbed. He's very disturbed young man. Very disturbed. Nó đang điên mà. Sao nói nó nghe bây giờ? Nó không nghe sao? So he brought in front of the judge, and the judge says, "Can you understand me?" He said, "What are you talking about?" Diêm Vương dẫn trước mặt ra, Diêm Vương gặp Diêm Vương, như hồi mày nói mày có hiểu không? Ông nói gì vậy? Hả? Thôi help rồi, sao giúp nó bây giờ? At least if Ted Kennedy comes up in front of King Yama and says, "Can you understand me?" Yeah, I do. I regret my offenses. Now that I know about it. Hàng giúp ông thượng nghị sĩ Ted Kennedy mình tới trước mặt kinh Diêm Vương hỏi là ông có gì nói không? Thì bây giờ tôi biết là tôi làm bậy, bây giờ tôi biết là cái tội tôi nặng lắm, tôi hiểu cái chuyện đó. Whereas this young man, he has no idea. Nhưng còn cái cậu trẻ này hoàn toàn không biết, hoàn toàn không có một cái hiểu biết gì hết đó. Làm sao nói bây giờ? Apparently it's a well-to-do family, and gia đình có vẻ cũng sung túc lắm, đầy đủ như người Tây phương, đầy đủ, không có chuyện chỉ là tin cái chuyện mà làm lợi với làm tiền là nọ thôi, chứ còn không có tin chuyện linh thiêng, chuyện tôn giáo. They're atheists. They don't believe in religion. They believe in, I guess, the religion of the greenback, of money, of profit, and so on. And it's a pitiful lifestyle. Thành ra cuộc sống như tôi nghĩ thấy cuộc sống nó nghèo nàn quá đi. Anyway, life crown with good end. That's why I brought him up. Cái phước cái cuối cùng là chết được cái chết mà nó tốt. Cái đó cái ví dụ cái ông đem ông nói ví dụ cái ông chết ông hoàn toàn không tốt thế nào vậy đó. Tại vì you have to admire the Chinese culture here, folks. If you have a good death, then your chances of ascension are much higher, isn't it? Thành cái văn hóa Tàu nó hay vậy đó. Họ chú trọng cái chuyện là cái lúc mình chết một cách yên. Cái chết mà nó tốt á, thì mình thăng, cái cơ hội thăng mình nó cao hơn. Okay? So anyway,
that young man here, the young man there, that Colby guy is a lot of work. Thằng cái cậu trẻ đó là phiền phức dễ sợ. Because before anything could happen is that he has to regain his clarity of mind. And trước khi mà làm gì được hết, nó phức tạp lắm. Tại trước khi mà làm gì hết đó là phải đem lại cái bình trí, nó phải bình tĩnh lại. Nó phải hiểu mới nói, nó mới nghe được chứ. He has to understand before you can help him. If you cannot understand, there's nothing you can do. Okay? So these people, when you have a life is crowned with a good end, then you're in a good mood. You meet with King Yama, and you can have a good conversation with the judge. Thành khi mình khảo chung mạng, mà khi mình tốt á, lúc mình chết mà thoải mái mà được không có gì hoạn nạn thì mình gặp Diêm Vương, thì lúc đó mình nói chuyện Diêm Vương nó dễ hơn, nó thoải mái hơn. Okay? He says the question is those bad deaths, are they a good way to remind us to wake up, and is a wake up call for the rest of us? Có nhé. Of course, if we understand, với điều kiện là mình hiểu, mình mới hiểu được cái gương, mình không làm như vậy. You understand, and you don't do it like that, then the death is helpful. Otherwise, it's a waste. Nếu không thì ra một cái lãng phí cuộc đời của mình. Okay? In contrast, ngược lại, bác ân pháp. Whereas the young lady is there, her mother passed away. Ngược lại cái bà mẹ của bác á, qua đời một cái á. So she asked me to look into that. Mới hỏi tôi qua tôi nhìn lại. So I was intrigued too. Chị cũng tức cười lắm, tại vì bà cụ là 94 tuổi hả? So this lady here is 94 years old. First time I have a client who is in her 90s. Lần đầu tiên có một khách hàng mà 94 tuổi. Tôi lạ. I was very intrigued too, because I want to know what's a 94-year-old when they die, they're like. Thắc mắc và tò mò là 94 tuổi trước khi chết cái trạng thái ta ra sao. And amazingly, when you're 94 years old, okay, your energy level is so low. Cái sinh lực thấp dễ sợ luôn. Phải không? Bà nó không có, bà cụ không có cái sinh lực rất là thấp. Phải như vậy không? Từ ngày phải như vậy không? Cái sinh lực đó chẳng hạn như là, ví dụ như tôi đang nói chuyện mà tôi đang sinh lực tôi rất cao là tại tôi đang tỏa ra. Còn sinh lực thấp là mình rút vào trong là hết. Mình giữ, gọi là giống như mình gần chết tới nơi rồi. Ok, mình không có lộ ra ngoài, mình giống như là người rất là yếu. Sinh lực rất là thấp, phải bà như vậy không? So I asked her, she doesn't understand about the energy level very low, what it means. I said, for example, right now my energy level is high because I'm broadcasting. So I need to send it out. Whereas low energy level meaning I draw inside of myself, stay inside and not go outside. So I asked her, is that the way that her mother was? I said, yeah. She's very, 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 you call so-called weak. Okay, very low energy level. Okay, that's how they optimize their strength. Cái đó là một cái cách mình giữ mà không phí cái sức của mình. Sống mới lâu được.
So she says even when she passed away, didn't even realize it. She was like she was sleeping. Okay. Tại là bà cụ bà dùng sức khéo quá, dùng sức giỏi. So I commended her. I really admire her, the way she used her energy level. 94 years old. You get to that age, you learn to be very economical with your energy. Quý vị bây giờ còn trẻ, quý vị biết phung phí, cái thứ tha hồ mà phung phí này. Lúc mà tới 94 tuổi, tự động sẽ hiểu tôi nói gì ngay lập tức. Không có phí sức được. Giữ rất là kỹ. Thành bà xài hay sợ, bà xài kỹ sợ. So đến độ lúc bà chết mình không biết luôn nữa. She was so thrifty with her energy that when she passed away, they didn't even realize it. That's how thrifty she was with her life force. Okay? So when she heard that she heard that she's receiving help, khi mà bà nghe nói là bà được, bà giúp mạng sanh một cái mà, okay. So she said, oh yeah. She was so enthused. I said, oh my God. Normally, when people hear a rebirth, they get really excited. Bà nghe không? Oh yeah. Bà cụ hay. She's another quirky one. Okay. Anyway, she's the lowest level, energy level I ever met so far. I really admire that. I really enjoy that. Người đầu tiên mình thấy người già sức hay như vậy, tôi phục. Tôi hy vọng ngày nào tôi già, tôi biết xài sức như vậy, tôi sống cả ngàn năm luôn á. If I learn how to do it like her, I can live for 1,000 years. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Virtues, đức, nói về đức, đó là phước, vì có đức. Okay. See, folks, you know, the 5 aspects of blessings here, okay, are superior blessings. 5 cái loại phước này là phước của là phước mà loại thượng phước. Superior blessings, folks. You need to have all these 5 aspects. Đủ 5 cái khía cạnh này. If you don't have it, then you're not rich enough. Chưa đủ phước. Không có đủ cái 5 cái này là quý vị chưa đủ phước. This is how deep the Chinese culture is. Cái văn hóa Tàu nó hay vậy đó. Rất là sâu xa. Tây phương thua. The Western culture, this cannot compare against this. This is success. Đây là sự thành công. Tụi Tây phương gì thành công chỉ thấy là cái tiền thôi. The Western, you guys only value the money and the fame. Okay? You miss out so much in terms of what makes for success. Okay? And virtues. Okay? So, success should be gauged based on these 5 aspects, not only by money alone. Money here is only one of the 5. Okay? Thành cái Tây phương họ chỉ chú trọng về cái của nó thôi. Tại vì sự thật quý vị cứ nghĩ chứ coi là nói luôn nó tới cũng chừng là thôi ăn thua mình cầm tiền trong tay là chắc nhất cái gì. Nên từ Tây phương chỉ thấy được một trong 5 khía cạnh thôi. So the Western culture, you know, let's face it, the reality of life is that if you have money in the bank, that's for real, that's for sure, right? Birds in the hands. But they fail to understand the other parts. They fail to understand that you have money in your hand, but you ruin your body to get the money. What's the point? Chẳng như bên Tây phương, cái văn hóa Tây phương, ta nói mình lo làm tiền thôi chứ gì. Làm tiền rồi, mà ngược lại mình có tiền rồi á, mà mình hại cái sức khỏe mình đầy cái thân mình làm nó tiền. Cuối cùng khi mình có tiền rồi cái thân mình nó bệnh hoạn á, thì tiền làm cái gì? So
when they become so rich, these rich executives, the body is riddled with diseases. Khi họ giàu có thân thể họ toàn là bệnh hoạn không. Cái pháp Âu Châu như vậy, Tây phương như vậy. This is the Western Dharma. They ruin the health to earn money, to become rich, and in the end, their longevity suffers and their mental and physical health suffer. Therefore, they cannot enjoy their riches. Nói cho rõ là cái văn hóa Tây phương này á, người ta làm ra tiền, chú trọng làm ra tiền thôi. Trong lúc làm ra tiền vậy, người ta hại sức khỏe người ta. Rồi sau khi họ lớn tuổi, họ giàu rồi, họ giàu có rồi á, thì cái mạng sống họ bị ngắn lại, thân thể họ bệnh hoạn nhiều hơn. Heavenly books are the books of knowledge about everything, the heavenly knowledge. All what the heavenly gods know about is written in those books. So it's a heavenly wisdom. The wisdom of the heavens. I remember one of the guy I work for. Hồi trước mà tôi còn ở làm việc á, tôi có một cái ông giám đốc, on our board directors, ông giám đốc, ông nó giàu vậy sợ. He is a multi-millionaire, giàu rất triệu phú, rất nhiều tiền. And one day, and you know, the typical millionaire, they fool themselves and they're so rich, and you know, they spend money and they throw the money around. Thì tụi nó giàu, nó có cái pháp rất là hay, đi đâu cũng lấy thịt đè người, đi đâu cũng là ta đây ta đó. And I used to look up at that guy. I used to admire that guy. Hồi trước tôi khâm phục cái ông nó lắm. Nói cái ông này sau này mà tôi thành công, tôi mà lớn tuổi tôi thành công như ông này, tôi mừng như sợ. Như vậy là cuộc đời mình có ý nghĩa, gọi là có sự thành công trong cuộc đời mình. So I used to gauge him as my role, my success, as a measure of success in my career as an executive. Hồi trước mà thấy ông đó là mình nói trong tương lai mình làm giám đốc cái hãng mà được giàu có mà thành công như ông này, như vậy là có sự thành công rất là lớn. And then I found out that he got colon cancer. Thì ông khám phá là ông bị ung thư. Ung thư colon. What's colon cancer in Vietnamese? Ruột già. That's colon. Bị ung thư ruột già. Ung thư ruột già thời đó, cách đây 10 năm, ung thư ruột già là phần lớn là chết nhiều hơn là sống. 20 years ago, 10 năm 20 năm trước á, 20 years ago, colon cancer, you have your chances of survival very, very low. So when he found out, when he discovered he had colon cancer, khi ông khám phá ông có được ung thư ruột già một cái, you know, he became so fearful. Ông sợ quá. Ông sợ sệt, dễ sợ. You know, I saw the transformation. Thấy một cái người, một khi mà còn mạnh khỏe thì nghĩa là ngang ngược dễ sợ. Nghĩa là đi đâu cũng là vỗ ngực, khinh người. So when he was healthy, he was full himself, okay, and looked down on others. When he discovered he had colon cancer, he became so frightened. He was so afraid of death that he walked around with his tail between his legs. Thành ông khiếp đảm, ông sợ chết quá này. Ông thấy một cái người mà cái thái độ nó hoàn toàn đổi ngược lại. Okay,
And you know, most executive stories like that. Phần lớn những người mà giám đốc với hạng lớn thường là cái câu chuyện như vậy là cứ hại thân thể người ta làm ra tiền thôi. They call it success. Very poor role model. Cái nó quá tệ, quá dở. Okay. We also talk of virtues, 679, nói về cái đức. And there are 5 aspects of virtues also. Đức có 5 cái khía cạnh của đức, 5 cái loại đức. 5 kinds of virtues. First of all, warm. Thứ nhất là ôn. Ôn là ấm. Not too cold or not too warm. Not too hot. Không có lạnh quá mà cũng không có nóng quá. Không có nồng nàn, không có lạnh nhạt. Okay. You just at the right temperature. Vừa đủ thôi. Lúc cần lạnh thì lạnh, lúc cần nóng thì nóng. Okay? So you know it's always at the right temperature. Like when you eat ice cream, you want it to be cold. Dạ, nhưng muốn ăn cà rem vậy. Thường muốn ăn cà rem, muốn ăn lúc cà rem nó còn lạnh. Chứ còn muốn ăn cà rem mà cà rem nó nóng thì ăn cà rem nó rất ngon rồi. The same thing. And hoặc là muốn ăn phở thì tô phở phải nóng. Đúng không? Phở tở nhất là mùa đông ăn tô phở nó nghi ngút, khói nó nghi ngút, đó là cái phở ngon. So for example, you eat when you eat what's a hot meal? I forgot. I don't know what must be eaten hot to be good? Huh? Quiche? Oh, you guys are not into quiche. What? No, I'm not talking spicy. I'm talking hot. Temperature hot. Shabu? What's that? Spaghetti. Japanese hot pot? Okay. Oh, you eat hot pot. Then it has to be hot. It has to be served hot. You cannot, the same thing. This warmth here refers to the way you connect with others. That you at the right temperature. Cái ôn này á, cái ấm này á là cái nó tượng trưng cho cái cách mình liên lạc, cách mình nói với người ta, mình liên lạc người ta. Không lạnh quá, không lạnh nhạt, không quá nồng nàn, không quá sốt sắng. Vừa đủ thôi. Okay. Chả như mấy người xuất gia vậy. Bên xuất gia bên vào Mật Thành thì hơi lạnh nhạt một tí. So, for example, for left home people, the DRBA left home people tend to be on the cold side. Whereas the non-DRBA people, ngược lại mấy người không phải xuất gia mà cũng phải vào Mật Thành thì họ thường họ hơi nồng nàn một tí. Whereas the non-DRBA people, then monks and nuns tend to be on the warm side. What? Nồng nàn hả? Không phải người Việt Nam. She's making fun of me. My Vietnamese is horrible. I use the wrong words. Thế sao? Dùng chữ gì bây giờ? Cười. She's having a good time. Buồn bã nha. That's much better. Yeah. I accept. Cảm ơn chị cô. Miền Nam thì buồn bã quá đi. Okay. Until they have a lot of money in a big temple, then they certainly they become cold. Thường ở Việt Nam thì buồn bã như sợ. Khi mình còn nghèo thì buồn bã sợ. Khi mà xây cái chùa lớn một cái,
giàu có tiền có tiền có tiếng một cái bụng như mình lạnh nhạt ngay lập tức. So they go from extreme, đi từ hai cực đoan với nhau, đúng không? You know, I for example, I know that Anglak, the temple in San Jose, is a big one and very nice looking one, and the abbess there is supposed to be a hot shot, and she looked down on people. And I remember when I saw her 20 years ago, she was a nobody and she was very friendly. Hồi trước cái sư bà này, cách đây 20 năm tôi gặp bà, 10 mấy năm gặp bà, là bà còn nghèo, cái chùa nó còn nhỏ, thành bà dễ chịu lắm. Về ngay đó cái chùa bà đẹp mà sang nữa, thành ra bây giờ bà cao lắm, không tới các bạn cũng được. So people are like that. So what does it mean? What does warmth mean? Bởi vì cái ôn nó nghĩa là gì? Cái ôn này là ôn cho người chứ không phải ôn cho mình. You get it, huh, Roberta? Ôn cho người không phải ôn cho mình. Your warmth, the warmth refers your warmth towards others, not warmth for yourself. You have enough you apply the right temperature towards others. Okay? Number 2, good-heartedness. Lương và cái tốt là cái đức. Okay, this is what I really praise the average American. Cái này là cái mà tôi rất phục cái người dân xứ Mỹ này đó. Họ rất là tốt, tâm họ tốt lắm. The average American are very good-hearted. That I really admire about this culture here. The decent people, I call them decent. They're good-hearted. Ông nói cái vùng Nam Cali này á cũng có lương cũng tốt, nhưng điều thiệt ra nó ít hơn cái vùng khác một tí, nhưng mà cũng còn. Okay. Number 3, respect. Thứ 3 là cung. Okay. You respect everyone and not look down on others. Đừng mình cung kính với tất cả mọi người, mà đừng có khinh thường ai hết. Okay. It's very important to be respectful. Tại vì cái quan trọng là phải biết cung kính là tại sao? Tại vì because you are respectful towards someone else's self. Mình cung kính với cái ngã của người khác. Tại cái cung kính nó quan trọng. Nếu mình không biết cung kính thì mình thiếu đức. You're not respectful, you lack virtues. Okay. Thrifty. Kiệm. Thrifty here refers to yourself. Cái tiệm này á, là cái tiệm là mình không phí, cái phung phí của cái mình có, cái của mình có, của cải của mình đó. Okay. See, this is where you learn not to waste, even including your own life energy. Cái kiệm này là cái như bà cụ đó, không phí cái sức của bà luôn nữa. Mới trông lâu được. You learn to be thrifty like that lady I mentioned earlier, 94-year-old lady. That's when you live longer. Okay? And finally, yielding. Cuối cùng là nhượng. And this is very anti-Western, very anti-American. Americans, you do not yield. You take whatever you want. Okay? Bên Tây phương là mình bên cái Tây phương là mình muốn gì mình lấy đấy, mình giành lấy, chứ không có nhường nha. Cái nhường này là cái Á Đông mới có thôi. Yes. The good die young. Tây phương có câu người tốt thì chết yểu,
The good die young? Yeah. It seems like only the evil ones are the one who seem to be around forever, and the good ones they're not around, you know. Có cảm tưởng như là có cảm như mấy người mà ác, thiệt ác, khi nào mà đi đâu mà gặp mấy người ác hoài á, nó cứ ở hoài, nó đi đâu gặp tụi ác hết, gặp nó hết. Còn mấy người tốt là muốn như gặp một lần xong rồi sao không biến mất. Okay, anything about any questions, comments about virtues? Which one do you like? Cái đức nào quý vị thích nhất? What one do you appreciate? All those? Okay. Okay. And that's what this is very very typical of the Chinese the Asian culture. Cái này là cái đức mà bên người Tàu người ta hay vậy đó. Ta nói là the Chinese culture they have a paragon of a boy who warm his parents' sheets in winter time. So those are the Chinese paragons of virtues. Còn những cái chuyện mà bên văn hóa người Tàu ta kể là có đứa con nít mà 9 tuổi mà nó tối trước khi nó đi ngủ, ban đêm bên Tàu đêm nó lạnh lắm, trước khi đi ngủ nó tới nó nằm trên giường của cha mẹ nó trước để cho mấy cái giường cha mẹ nó ấm nó mới đi ngủ. Để khi cha mẹ tới giờ phòng ngủ vào ngủ thì cái giường nó đã ấm sẵn rồi. Cái đó là cái đức của một đứa con nít mà 9 tuổi nó đã hiểu. This is the kind of virtuous conduct that even a 9-year-old understands and puts into practice already. Okay. 681. 681. The Buddha told the Bodhisattva universally expansive. If in the future good men or good women hear Earth Store Bodhisattva Mahasattva's name, if they place their palms together in respect, praise, bow to, or fix the gaze on him, they will overcome the offenses of 30 kalpas. Phổ Cao Phổ Quảng Phú Sa 未来世中若有善男子、善女人，闻去地藏菩萨摩诃萨名者，或合掌者、赞叹者、作礼者、恋慕者，世人照业30劫罪. Đức Thế Tôn bảo Phật Quảng Bồ Tát, trong vị lai thiện nam tử hay thiện nữ nhân nào nghe danh hiệu của Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát mà hoặc chắp tay tán thán lễ bái hay ngưỡng mộ thì người ấy siêu việt 30 kiếp tội. 684. Good men, good women are the people who practice the 10 good deeds. Thiện nam tử, thiện nữ tử là người hành tu cái thập thiện. Okay. If they bow to lễ bái, they make full bows. Making full bows to the Bodhisattva and based on his spiritual power, he can eradicate the offenses of 30 kalpas. Mình lễ bái mà cung kính lễ bái, hết sức cung kính lễ bái cho Địa Tạng Bồ Tát thì mình có thể nhờ cái thần lực của ngài Bồ Tát mình có thể xóa được 30 kiếp của cái chịu khổ. Okay. Is it possible? Chuyện có thể xảy ra không? Gì bái đấy? Quý vị tin này không?
Dạ. Now why aren't you bowing? Would you bow? Thành cái bởi vậy khi mà bên cái pháp tu bên đại thừa khi mà mới vào tu phải lạy như vậy. So what happened is that in Mahayana, when for the new recruits, for the new people who first want to cultivate Mahayana, they are first taught to bow. Phải lạy. Okay. Tại cái lạy nó công đức rất là lớn mà nó trừ tội, nó diệt về cái tội. Alright, gazing, liền mù, ngưỡng mộ. You stare, you gaze, you look at reverent with utmost reverence and to the exclusion of everything else. Ngưỡng mộ là mình nhìn một cách mê đắm, quên hết tất cả mọi việc xung quanh. Okay, it's a form of samadhi. Cái đó là nhập định. He enters samadhi right there. Nhập định ngay lúc đó. 685. Universally expensive. If good men or good women paint, draw, use clay, stone, lacquerware, gold, silver, brass, or iron to make this bodhisattva's image, gaze at it and bow but once, they will be reborn in 100 times in the heaven of 33 and will eternally avoid falling into evil paths. If the heavenly merit becomes exhausted and they are born below in the human world, they will be kings of countries and not lose their great benefits. 不管若有善男子、善女人，或彩画形象，或赌石，什么？雕漆，金银铜铁，作此菩萨一参一礼者，是人百返生于33天。永不堕于恶道。假如天福尽孤，下生人间，有为我王，不是大利。Bổ quản, thiện nam hay thiện nữ nào vẽ hình tượng hay dùng đất đá, keo sơn, vàng bạc, đồng sắt làm Bồ Tát này, hoặc một chiêm ngưỡng hay một lễ bái, cái đó vẫn được 100 lần sinh lên đạo lợi, vĩnh không đọa ác đạo. Giả sử thiên phước hết, sinh xuống nhân gian vẫn còn làm quốc chúa, không mất lợi ích lớn lao. 688. This is a form of offerings to the Bodhisattva. Đây là một cái phương pháp để mình cúng dường cho Bồ Tát. Hồi nãy có câu hỏi là muốn cúng dường Bồ Tát sao? Cúng dường Bồ Tát, một cái phương pháp rất hữu hiệu là làm cái hình tượng Bồ Tát. One very effective way of making offerings to the Bodhisattvas is to make their images, to create their images. Okay? Because when you make images, you create heavenly blessings. Khi mình tạo cái hình tượng của Bồ Tát á, là mình đang tạo những cái phước báo trên cõi trời. Rất nhiều phước báo. Okay. Tại sao nó dùng những cái loại đất sét hoặc là vàng bạc để mà làm nắng tượng? So why use those materials to make these images? Those materials are durable. Những cái đồ đó họ được lâu dài hơn. Mention of gold, cái loại vàng, có loại vàng bạc, đồng, sắt. So very popular to use gold as material for these images, or you can use silver, or you can use brass, or you can use iron or black gold. Okay,
All right, questions. 689. In ancient times, glue is not permitted for images because they would fall apart. Hồi xưa mấy cái keo nó dở, thành ra họ không cho dùng keo để mà làm tượng. Tại sợ keo nó dở, thành ra cái tượng nó sẽ bị vỡ ra. No bust, không có làm nữa, làm cả bán thân. And creating images used to be called heavenly profession. Hồi trước làm mấy cái tượng này gọi là thiên nghiệp, tại nó tạo những cái nghiệp của đời sanh cõi thiên. Okay, and basically is an anecdote. Có một cái ví dụ. Thời xưa, in the time of Lãng Wudi, the Emperor Liang, there is a virtuous man called Trang Sân. Hồi trước có một cái đại đức tên là Trương Tăng giáo, Trang Sân giáo. I don't know what giáo is. He drew an image of the Earth Store Bodhisattva as a monk. Vẽ một cái hình của ngài Địa Tạng Bồ Tát là một người tăng. While this monk here sit in meditation, the image of Earth Store Bodhisattva emitted light. Thì ngồi trong mấy người tăng này, sau khi vẽ cái hình đó rồi thì ngồi thiền thì thấy cái hình đó của Địa Tạng Bồ Tát đó là phát quang. Later he copied. Later the others copied his drawing, his image, the image of Earth Store Bodhisattva, and the copies also emitted light. Sau đó có mấy người khác người ta copy mấy cái bất chước, họ copy mấy cái hình của hình của ngài Địa Tạng Bồ Tát, thì những cái copy đó nó cũng phát quang nữa. In particular, one merchant's wife was pregnant for 28 months and have not given birth. Có một cái người thương gia đó, người vợ có mang thai 28 tháng mà chưa sinh con này. And she made the resolve to copy an image. Khi mà cái bà phụ nữ đó, bà phát nguyện, bà muốn copy một cái hình của cái hình đó đó. That very night she entered labor and gave birth to a son. Thì tối đó thì bà sinh ra đứa con. Ngay tối đó, khi phát nguyện một cái, tối đó sinh ngay đứa con. A very handsome, upright and proper. Rất đẹp trai, rất đoan chính. The people who saw him immediately liked him. Rồi đó người ta thấy cái đứa trẻ là thích. Okay. So this tells you that making images of the Bodhisattva has tremendous blessings. Làm mấy cái hình tượng đó, nó rất của mấy Bồ Tát đó, công đức rất là lớn, phước rất là lớn. Okay. Questions? Yeah. If someone makes a big sad and put it up. Yes. Though I'm not in stuff for sad. So we say that the person put the statue in the pocket is causing other people to fall because other people don't do it. No, not necessarily. It has no direct relationship. Yeah. Nói là làm cái tượng xong rồi để ngoài cho người ta tới, bỗng nhiên có người tới ngoài cái chỗ công cộng như vậy, người ta tới, người ta không có được tôn trọng cái tượng thì ta tạo tội.
Okay, just like you have a lot of people, Westerners, who go to Asia and buy and bring back those statues of Buddhas and put them in the bedroom. Có mấy người Tây phương ta qua bên Á Châu mình, xong người ta thỉnh, ta mua mấy cái tượng của Phật về, xong để trong phòng ngủ của họ. Okay. So you blame the image makers for those offenses too? Because there are some people like in Taiwan, they make like giant statue of big poses to put it on the road, and people going pass by, and people maybe cursing or whatever. Yeah. It's just right there. Yeah. No, it's among the good things though. It's also mixed with the bad things. Depends on people's conditions. So you cannot, it's not. There's no guarantee that it's always put to good use. Okay, but the fact that you create an image is that you generate a lot of blessings for yourself. That is a fact. How people take advantage of it is a different story, entirely different story. Your intention when creating the images is not to create an offense. Therefore, you won't be blamed for people's offenses, right? Your intention is not to inflict harm on others. Whatever they want, whatever they can dream up to create offenses is their own choice. It's not, you have no control over it. The same thing, we have a chanchi, and you guys come and you decide to sleep day and night, and so are you? Am I creating offenses because you sleep day and night? Of course not. If it were the case, I wouldn't dare have chantis anymore. Of course. Offenses towards the people who work so hard to protect you, for you to cultivate. You know who those people are? They're bodhisattvas. So is it my fault or your fault? It's my fault. Okay. Don't scare me. No, you create you build images, and whatever people do to the images is their own personal karma. You are not responsible for theirs. So what if I indulge the image? Sure. You can. They don't like it, destroy the way. Well, you do have the responsibility not to give it to the wrong people. If you know that this person, if you give it to that person and they're going to spit on the image, then you shouldn't give it to that person. Because if you know when you do it, then it's your offense. If you don't know about it, then it's not your offense. It's not your problem. Right? The intent is if the intent is good, then you're not creating an offense. But if you see that person, you know that person will abuse that image, then you should not give that person. And you still purposely, intentionally give it to that person, then you're creating an offense. Just the same. You go to a temple and you say, "Oh, I like the masters, so I'm gonna give him $1." Okay?
If the intention to give $1 to me for me to use it for my cultivation, then there's nothing wrong with it. If on the other hand you give it $1, knowing full well I will use that dollar to buy some alcohol, okay, then you're creating offenses. You're helping me creating offenses. Nói cho nó thực tiễn nữa. Chẳng hạn như quý vị vào chùa mà quý vị chẳng hạn như cúng cho người thầy một đồng, thì nếu với cái tâm là cúng một đồng như vậy để cho mấy thầy mấy cô mà có tiền để mà tu hành á, thì đâu có tạo nghiệp gì. thì ngược lại nếu biết là mấy thầy mấy cô đưa một đồng, mấy thầy mấy cô sẽ lật đật chạy ra mua rượu mà uống, vẫn cúng như thường á, là mình đang tạo nghiệp. Thế phải để ý cái chuyện đó. Alright. Does that answer your question? I don't care. 691. Okay, let me finish this slide here and we stop here today. The sutra mentions the merit and virtues of making images. Okay, it says that at the end of life, if you wish to make an image, even with wheat, you can eradicate 8100 million kalpas of lifetime of offenses created in 3 periods of time, and you'll be endowed with 11 virtues. Cái kinh nói rằng là nếu như trước khi mình chết á, mình phát tâm mình muốn là làm một cái hình tượng của Bồ Tát, ngay với hình tượng bằng bột đi nữa thôi, thì mình có thể diệt 81 rất nhiều kiếp của cái tội nghiệp mình tạo trong ba cái thời thế, và mình có được 14 cái đức. Okay. One, life after life, your eyes are clear and pure. Tạo mấy cái hình là tượng như vậy thì đời là con mắt mình sáng và nó trong. That means you don't need to wear glasses. Có nghĩa là mình không cần mang kính nha. No contact lenses. Now you know why I talk about these images here. Bây giờ quý vị hiểu tại sao tôi mới nói, tại vì tôi chưa đủ tâm từ. You know, it's just like I keep on missing the boat. Giống như cái gì á, cứ lỡ đò hoài, cứ trật đò hoài, cứ lỡ chuyến đò hoài. Mình biết là cần làm mà mình không chịu làm. Number 2, the place of birth is devoid of evil. Chuyện thứ nhì, cái chỗ mình sinh á, nó không có chuyện tà. Let me tell you, my brothers are very evil. Nói cái gì á, mấy ông anh em tôi nó ác dễ sợ lắm. Thì tôi cũng tôi trật một lần nữa. I missed the boat again. Some of them are very very evil. Mấy nhà tôi á. Có nhiều đứa nó ác dễ sợ lắm. Number 3, often born to honorable families. Thứ ba là thường sinh vào cái gia đình quý phái. Okay. Number 4, the body is purple gold color. Cái thân á là nó màu vàng tím. Okay. Number 5, you have abundance of gems and playthings. Có cái củ báu và có nhiều đồ chơi. Okay. Number 6, you born into safely and good families. Sinh vào những cái gia đình mà có gia đình tốt và cái gia đình có đạo đức, có sagely.
có đạo đức. Yes. Okay. Number 7, you become kings. Thành vua. Number 8, become gold-wheel turning king. Thành kim chuyển luân vương. The gold-wheel turning king is the richest man on the human realm. Cái kim chuyển luân vương là người giàu nhất trong cái cõi người này. Không ai giàu hơn người này, không ai sướng bằng người này. No one as rich as this guy, no one is as happy as this guy. Không ai có thể giàu bằng người này, không ai có thể sướng bằng, hạnh phúc bằng ông này. I know Linda is not here today. Tôi biết là cái bà Linda, học trò tôi, bạn có ở đây. When I used to tell her about the gold wheel turning king, hồi đó mà tôi kể bà cái chuyện mà kim chuyển luân vương này, tôi nói ông kim chuyển luân vương này có bảy cái thất báu. I used to tell her that the gold wheel turning king has 7 gems, 7 jewels, and one of them is my favorite. Có bảy cái thất báu này. Một trong những cái thất báu này là cái tôi thích nhất. And she said, let me guess which one you like. Bà mới đoán, bà nói là để tôi đoán thử là thầy thích cái nào. It's not money. Có một cái báu là gọi là tàng báu, cần bao nhiêu tiền là tiền nó tới. No, it's money, the money jewel, meaning the gem jewel, whatever gems or whatever value wells up from the earth whenever he wants it. He strikes a false thought, it wells up from the earth. Whatever money he needs, there's a man who comes in, here, sir, here's the money. Cần tiền, người ta cũng đưa tiền ngay lập tức. Thần tài ta đưa tiền ngay lập tức. Okay? Đi đánh giặc người ta là có thần tướng. So if you want to go into war against another country, you have a general gem right away. That general is indefeatable, invincible. Có cái ông tướng đó là đánh trăm trận trăm thắng, không bao giờ bị thua hết. Okay. And she said, no, you don't have any of those guys. Okay. Có một cái bảo tên là ngọc nữ bảo. He has a gem called the Jade Woman jewel. Okay. In text, that is the best jewel there is. The Jade Woman jewel. Only he gets to enjoy the Jade Woman jewel. On top of it, he has hundreds and hundreds of wives and concubines as well, and yet he still carries with him a Jade Woman jewel. Can you imagine? This guy knows how to live. The gold wheel turning king has 1,000 sons. Cái kim chuyển luân vương có 1.000 người con, 1.000 người thái tử nha. 1,000 sons, not daughters. That does not include daughters, okay? 1,000 sons. No, he's not even close. He's not even close. Those kings are not nowhere near the wealth of this guy. This guy is incredibly wealthy. He's not around right now. He doesn't appear in the world until a certain time. So right now, people do not have enough blessings to be gold wheel turning king. That's why. Ở ngoài bên phía Trung Đông người ta mấy cái gọi là chuyển luân vương, mà không, tụi nó còn nghèo á. Chuyển luân vương là giàu dễ sợ, giàu kinh khủng.
Hiện bây giờ cái thời mạt pháp này người ta phước chưa đủ để làm chuyện quân vương. Number 9, born to Brahma heavens. Thứ 9 là sanh vào cái cõi phạm thiên. Number 10, not fall the evil path. Thứ 10 là không đọa vào ác thú. Number 11, can respect and venerate triple jewels in future lives. Có thể được cung kính tam bảo trong tương lai. Okay, and these people gradually accrue merit and virtues, and they are replete with great compassion, and they already have accomplished the Buddha way. Kinh cũng nói nữa, làm cái tường này không á, là những cái người này ngoài ra 14 cái đức này, những cái người mà lập tượng này á, làm hình tượng Bồ Tát này á, là cứ tiếp tục mà tích tụ công đức, tâm thì đầy đủ lòng đại bi, và họ đã thành Phật đạo rồi. Họ chắc chắn sẽ thành Phật. They will certainly accomplish the Buddha way. So that's how meritorious the act of creating the Bodhisattva images is. Bởi vậy tạo hình tượng Bồ Tát, cái Phật Bồ Tát nó công đức lớn như vậy. Yes, question. No. They are the idea here. Cái câu hỏi là cái này là hình tượng nào hòa, chứ không phải là mình copy nó. No, it's not about that. It's about the reverence and the effort and into making the images. Không phải đánh giá cái này bằng cách là cái sự quý báu của cái hình tượng đâu nha. Okay. Không phải cần làm bằng vàng, làm bằng bạc nó mới được giá trị đâu. Đó là cái tâm mình khi mình làm những hình tượng, cái tâm mình là sao? What really matters is the mind that you use, the mind that was there when you used to make the images. That's what really matters. Cái tâm mình lúc mình tạo hình tượng đó, cái tâm mình là sao đó, nó mới tương ứng với cái quả báo của mình. Okay. Chẳng hạn như mình nghèo có quá. For example, if you're so poor you cannot afford anything, but draw something on paper. Chẳng hạn như là tâm mình mà như mình nghèo quá mà mình không đủ gì hết, mình chỉ có đủ tiền mà mua miếng giấy, tí mực để mình vẽ cái hình tượng thôi. Okay, and that alone is very meritorious. Cái đó là cái phước đức lớn không thể tưởng được. Alright. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. Update next week. At this point in time, I haven't made up my mind yet. Thứ bảy tuần sau. First of all, next Saturday I will be in Northern California. Thứ nhất, thứ bảy tuần sau mình nghỉ một ngày, so we'll take Saturday off. Okay, no lecture Saturday, no Saturday thing. I'm still waiting to see if people are interested in cultivating between 7 and 9:30. Tôi vẫn đợi cái thử là người ta có muốn tu từ 7 giờ tối tới 9 giờ rưỡi. I think it's probably tough because it's late and people are not used to coming to the temple between 7 and 9:30. Thứ nhất là thứ bảy có nhiều người bên vùng đó người ta đi làm việc xong rồi chắc là về tầm mệt. Thứ nhì nữa là buổi tối mà 9 giờ tối như vậy thì người ta không quen tới chùa nữa. So therefore before we go, tại vì nếu mình đi như vậy
then we're there to propagate our Pure Land Dharma, to share our Pure Land Dharma. Tới đó là mình muốn đem cái pháp tới pháp tịnh độ tới, mình san sẻ với người ta, mình nói pháp người ta. And if people are not there's not enough interest, then we wait for a more opportune time. Mà nếu không đủ người tới, không có người ta không có thì giờ, mình đợi cái duyên khác nó thuận tiện hơn mình tới. For example, we could go there for a weekend. Và trong tương lai mình có thể tổ chức một cái pháp hội ở cái vùng đó, xong mình đi. Then it's probably more beneficial for everyone. Tại mình tổ chức pháp hội như vậy, cả cái tuần thứ bảy chủ nhật luôn, thì có thể có nhiều người ta tới ta hưởng lợi nhiều hơn. Okay, so we do know that the good thing so far from my false thinking is that we have a couple or two or three temples who are interested. Okay, cái mà kết quả của cái sự mình cái vọng tưởng này á, là có hai ba cái chùa họ bày tỏ cái ý là họ muốn mời mình tới. I know the temple in Fremont is interested, hàng với chùa trong Fremont muốn mời mình tới. And then the temple in downtown San Jose as well, hàng cái chùa An Lạc cũng muốn mời mình tới. For example, the downtown San Jose temple have a 2-day, Saturday and Sunday, Pure Land Assembly as well, from 5 until 5 in the morning until 5 in the evening. Chùa An Lạc ngày thứ Bảy, Chủ nhật tuần sau tổ chức niệm Phật, pháp hội niệm Phật từ 5 giờ sáng tới 6 giờ tới 5 giờ chiều ngày thứ Bảy, ngày Chủ nhật. So therefore they invited us to go there and join them during those time periods. Họ mời mình tới. But it turns out that my time is limited. I don't have free time during the day. Tôi cứ kẹt, ban ngày tôi bị kẹt. I'm not free during the daytime on Saturday. On Sunday, we have a take refuge ceremony that I have to come back to. Rồi ngày Chủ nhật á, sáng Chủ nhật á, thì tôi phải trở lại đây để mình có cái quy y với ngũ giới. Oh, by the way, tomorrow we have between noon and 1 o'clock, instead of bowing, we have the 5 precept class. Ngày mai á, nhắc lại ngày mai á, thay vì 12 giờ rưỡi tới 1 giờ mình lại Phật đó, thì từ 12 giờ đến 1 giờ có cái lớp ngũ giới. Right? So this is a training class for the 5 precepts. All right. So anyway, I'm still waiting. People are interested, but I just don't want to cause a lot of grief to the bhikshunis in particular, because I don't mind the hardship. But for the bhikshunis to go drive there, you probably can leave on Saturday morning and come back Saturday on Sunday morning. That's kind of rough. So I want to make sure that the time, the effort is a lot of people will be there to benefit from their presence. Thành ra nếu sáng thứ Bảy đi, sáng Nhật mình mới về thì mấy sư cô mệt cực nhọc lắm. Thành ra mình làm như vậy với điều kiện là người ta có nhiều người tới, ta muốn hưởng cái pháp mình mới làm thôi. Okay, so therefore I'm still waiting. I haven't made up my mind yet. What are your thoughts? Quý vị nghĩ sao? We will organize Dharma assemblies up north. Trong tương lai mình sẽ xuất quân mình lên tổ chức pháp hội trên kia, mình có chỗ đó. So we have places where we can organize Dharma assemblies up there. San Jose and Sacramento and those places, but they need to be more in sync. Nhưng điều mấy sư cô phải ngon hơn một tí nè. Mấy sư cô còn lũng cúng lọng còng nhiều quá, lọng còng lũng cúng nhiều quá. Okay, so they need to be a little bit more smoother with their Dharma instruments. So, but we'll be there. We'll be spreading the Dharma. Mình sẽ hoằng pháp trong tương lai. Okay.
when we're ready, chừng nào mình ấy. So this next week is possible, but I have yet to hear back because they need to ask around this weekend to see if people are interested and see what happens. Either way, I don't care. I'll be there anyway. So if people are interested, I'll stop by. If they're not, then I just go back. Okay. Questions, comments? Ai có ý kiến gì không? No? Okay. If you have no questions or comments, then we can stop here and do the transference. Because you have a Chinese class to go to. How's the Chinese class going? Mình ngừng lại đây tại mình có lớp tàu. Tự nhiên tàu mình muốn tham gia. I highly recommend that you take up Chinese because it's a beautiful language, beautiful culture. Cái tiếng Tàu nó hay, nó không phải lời trong tương lai này nè. Tiếng Tàu nó ngày càng thông dụng mà cái văn hóa Tàu nó hay lắm, rất là thâm sâu. Okay. Is it better on Saturday or Sundays? Cái tiếng lớp Tàu này thích thứ Bảy hơn hay thích Chủ nhật hơn? Mình có thể yêu cầu cô giáo, mình thay vì cô giáo Chủ nhật nó có nhiều người hơn thì mình mở Chủ nhật nó lời hơn cho người ta tới ta học. Còn saying that if lots of people are interested in Sunday versus Saturday, then I'm sure that the teacher will reconsider. Okay? So what do you think? Right? If lots more people are interested in Sundays, are you willing to move to Sundays? Sure, that's fine. Yeah, thank you. See? Cô giáo cô đồng ý, cô nói nếu như có nhiều người mà thích học Chủ nhật hơn thì cô sẽ tới Chủ nhật. Tùy. Yeah, I think that's one of the things that will be good for people to pick up is the Chinese language. It's such a beautiful thing, beautiful, very profound. Sâu xa dễ sợ quý vị. Tôi thích cái văn hóa Tàu dễ sợ. So it's up to you. So you nên quý vị, tùy cái duyên quý vị sao. I heard that last Sunday was lots of people came. 11 students. 11? 11 người tới. So today I don't expect 11 people, right? Well, anyway, they come and go anyway. So. Yeah. And that weather for this week, maybe they have not shot. Yeah. But keep up with the Chinese class because it's good for people. Cố gắng mà theo cái lớp Tàu này đi, tốt lắm, hay. Những cái thánh nhân. The reason I value it is because the Chinese sages are the most accomplished practitioners I know of in Mahayana. Tại sao như vậy? Vì tôi nói cái vị biết á, nói bỏ nhỏ cái vị biết á. Những cái người mà thánh nhân bên Tàu á, đã tu thành công họ lớn không thể tưởng được. Lớn hơn tất cả những cái văn hóa khác. Much higher than any other culture. The Chinese culture, their accomplishment is so high and they left their teachings behind. Họ thành công, họ lớn quá đi, và họ lưu lại những cái lời dạy của họ. Thành cái văn hóa nó sâu dễ sợ. This is why the Chinese teachings are extremely profound. The Chinese do not know, they don't appreciate what they have. Người Tàu không hiểu cái giá trị của văn hóa của họ. Okay. Personally, when I need a reference point, I go to my Chinese sources. Đối với cá nhân tôi á, khi tôi cần chỉ điểm, tôi quay về cái văn hóa người Tàu.
not Japanese, không phải văn hóa người Nhật, not Korean, không phải văn hóa người Đài Hàn, not Vietnamese, không phải người Việt, not American, không phải người Mỹ, not French, không phải người Pháp, mà văn hóa người Tàu. Nó sâu như vậy. Mình thua xa. Văn hóa Tàu quá sâu xa. Văn hóa Việt Nam thua xa lắm. Thua xa để tưởng. Mà không biết. Cứ tưởng mình giỏi. Questions, comments? It's a real treasure, folks. I mean, that wisdom. I mean, we cultivate to open our wisdom. Mình tu để mình mở cái huệ mình ra. Thành phải cần có người mở cái huệ cho mình chứ. So you need people to open your wisdom for you. And that's only available in Chinese right now, not in English. Hiện bây giờ cái phải có muốn mở cái huệ, phải có người mở cái huệ cho mình. Thì cái lời mở huệ đó là từ tiếng Tàu, chứ còn tiếng Anh nó vẫn chưa. Cái trình độ mở huệ tiếng Anh vẫn còn thấp quá. I'm telling you that the English instructions are still much lower than Chinese. Okay? The only thing I don't know about, to be in all honesty, is the Sanskrit language. Cái phần mà tôi không biết là cái phần chữ Phạn. Tôi không biết cái sâu xa chữ Phạn. I'm sure that the Sanskrit language is equally profound. Tôi chắc chắn là cái chữ Phạn, cái văn hóa chữ Phạn nó cũng rất là sâu xa. Because the Indian have a lot of highly accomplished patriarchs. Tại vì bên Ấn Độ, mấy người Ấn Độ, mấy cái tổ sư Ấn Độ họ thành công họ lớn dễ sợ, nó rất là lớn. Okay. Yeah, they did. I don't know how it is nowadays. Okay. Bây giờ không biết là sao. Anyway, let's wrap it up. Thôi, mình ngừng ở đây nha.